Chào bạn, trong video hồi trước mình có nói rằng khi mình làm việc ở Trung Quốc, mình có cảm thấy một chút tội lỗi. Tại vì mình có nhìn thấy cuộc sống của mình ở Trung Quốc là tốt hơn nhiều người Trung Quốc. Và bây giờ mình đã không có rồi, tại vì mình thấy tất cả đau khổ mà người Trung Quốc chịu đựng đều là họ tự tìm ra. Có một khán giả hy vọng mình có thể giải thích điều đó một cái rõ ràng hơn. Video này chính là một sự trả lời. Ok, tất nhiên, nói đến đây chắc là có người nghi ngờ rằng Trung Quốc là một quốc gia rất vĩ đại. Tại sao bạn nói người Trung Quốc có chịu đựng đau khổ? Mình tin rằng đa số người đều biết rằng Trung Quốc có chính sách kiểm duyệt rất nghiêm khắc. Người Trung Quốc không thể sử dụng Google, không thể coi YouTube, thậm chí không thể coi TikTok. Ngay cả TikTok là công ty Trung Quốc. Ở Trung Quốc có một phiên bản TikTok khác gọi là Douyin. Nội dung của nó hoàn toàn khác biệt với TikTok ở bên ngoài Trung Quốc. Sở dĩ Trung Quốc có chính sách kiểm duyệt nghiêm khắc như thế là vì sợ hãi tự do ngôn luận quá độ sẽ khiến xã hội sụp đổ. Điều đó là một điều có thể thông cảm. Mỗi xã hội hay mỗi quốc gia đều có một phạm vi tự do ngôn luận của riêng mình. Ở nước Mỹ, ngôn luận mà phân biệt chủng tộc là không được bảo hộ về tự do ngôn luận. Còn ở Trung Quốc thì không phải. Tại vì nước Mỹ là một xã hội di dân. Ngôn luận mà phân biệt chủng tộc sẽ tổn thương cảm xúc của nhiều người, cho nên sẽ khiến xã hội sụp đổ. Còn ở Trung Quốc thì không phải. Cho nên Trung Quốc không cần cấm người dân có phát ngôn mà phân biệt chủng tộc. Trung Quốc là một quốc gia mà do Đảng Cộng sản Trung Quốc chuyên chính. Không có Đảng Cộng sản Trung Quốc thì không có Trung Quốc. Cho nên phủ định Đảng Cộng sản Trung Quốc thì có nghĩa là phủ định Trung Quốc. Điều đó sẽ khiến xã hội Trung Quốc sụp đổ. Cho nên ở Trung Quốc không thể phê bình Đảng Cộng sản Trung Quốc. Điều đó là một điều có thể thông cảm. Nhưng mà bây giờ có một vấn đề là phạm vi tự do ngôn luận của Trung Quốc vào bây giờ rất mơ hồ. Biên giới không rõ ràng, không có ai có thể xác định cái nào là có thể nói, cái kia là không thể nói. Đó là một hiện tượng sau khi Tập Cận Bình trở thành tân hoàng đế của Trung Quốc, đặc biệt là sau năm 2017. Tại vì sự sùng bái Tập Cận Bình là kết hợp với sự cực đoan hóa của chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc. Tức là Tập Cận Bình là hóa thân của tinh thần Trung Quốc. Tập Cận Bình sẽ thực hiện sự phù hợp vĩ đại của Trung Hoa dân tộc. Sự phù hợp vĩ đại của Trung Hoa dân tộc là một số phận được dự định. Cho nên phê bình Tập Cận Bình sẽ có nghĩa là phủ định số phận của Trung Hoa dân tộc. Không chỉ là vậy, phê bình văn hóa Trung Quốc cũng có nghĩa là phủ định số phận của Trung Hoa dân tộc. Cho nên bây giờ ở Trung Quốc là không chỉ không thể phê bình Đảng Cộng sản Trung Quốc, cũng không thể phê bình Tập Cận Bình, cũng không thể phê bình văn hóa Trung Quốc. Văn hóa là một phạm vi rất rộng rãi. Còn người Trung Quốc rất thích lấy tất cả mọi thứ bổ vào văn hóa Trung Quốc. Tức là nói rằng cái nào đều là người Trung Quốc phát minh ra. Cho nên bản thân văn hóa Trung Quốc cũng là một phạm vi rất rộng rãi, biên giới rất mơ hồ. Bây giờ ở Trung Quốc, khi nêu ra bất cứ vấn đề nào đều chỉ là có thể gắn lý do cho vấn đề cá nhân, không thể liên quan đến xã hội, chế độ hay văn hóa. Tại vì không phải là vấn đề cá nhân thì sẽ có nghĩa là phủ định số phận của Trung Hoa dân tộc. Tại vì nếu xã hội, chế độ hay văn hóa của Trung Quốc có vấn đề thì làm sao mà có thể nói rằng Trung Hoa dân tộc chắc chắn sẽ phục hưng trong tương lai. Cho nên bây giờ những chương trình bàn luận ở Trung Quốc có một hiện tượng là khi nêu ra một hiện tượng xã hội, ví dụ trẻ em Trung Quốc muốn nằm thẳng, thẳng thính, tức là không muốn nỗ lực nữa, chỉ muốn nằm thẳng. Tại vì thấy rằng dù nỗ lực bao nhiêu cũng không thể giàu có. Mỗi người đều biết lý do trực tiếp là vì giá cả căn nhà của Trung Quốc quá cao. Trẻ em Trung Quốc không tin mình có năng lực mua được, cho nên không muốn nỗ lực. Nhưng mà nói vậy thì có nghĩa là xã hội Trung Quốc có vấn đề. Cho nên trong chương trình, người Trung Quốc sẽ nói rằng thật ra khi làm trẻ em, mỗi ngày đều sẽ cảm thấy băn khoăn với tương lai, cảm thấy dù mình nỗ lực như thế nào cũng không thể giàu có. Đó là hiện tượng bình thường. Các bạn không nên lo lắng quá nhiều. Các bạn trẻ em phải có tự tin, cố lên, cố lên. Tất cả vấn đề chỉ có thể là của cá nhân, không thể là của chính phủ và của văn hóa. Thật ra, trước khi Tập Cận Bình lên ngôi, không khí ngôn luận của Trung Quốc thực sự không phải là như vậy. Ngày xưa, tất nhiên là không thể phê bình Đảng, nhưng có thể phê bình chính phủ. Phương hướng của Đảng là chính xác, chỉ là trên công đường chấp hành có thể gặp khó khăn. Đó là tội lỗi của chính phủ. Chính phủ nên cải thiện và giải quyết vấn đề. Ngày xưa có thể nói vậy, nhưng bây giờ ta không thể nói rồi. Ngày xưa, Trung Quốc cũng có xuất bản nhiều cuốn sách xem xét lại lịch sử và văn hóa Trung Quốc.
có phiên dịch nghiên cứu hải ngoại về Trung Quốc, sách lại văn hóa Trung Quốc có vấn đề gì. Mình cũng có học tập rất nhiều từ những cuốn sách đó, nhưng bây giờ đã không thể xuất bản rồi. Ngày xưa có nhiều nhân vật văn hóa chia sẻ tư tưởng của văn minh khác, phân tích những tư tưởng tiến bộ của văn hóa phương Tây, nhưng bây giờ đã không thể nói rồi.